không dừng lại ở một đề thi. Không chỉ đơn giản là một trong đề thi văn, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông, tôn trọng cá tính còn là một kỹ năng sống cần có trong cuộc sống hiện tại. Trong đề thi ngữ văn ngày 27 tháng 6, có một câu hỏi viết một đoạn văn khoảng 200 chữ, trình bày suy nghĩ của anh chị về việc tôn trọng cá tính. Tôn trọng cá tính nghĩa là thừa nhận, đánh giá cao sự khác biệt, độc đáo của mỗi người. Trong xã hội đa dạng và phong phú, chúng ta chấp nhận, tôn trọng cá tính, giúp xây dựng mối quan hệ tốt đẹp giữa người và người, tạo lên một môi trường sống và làm việc hòa hợp. Tôn trọng cá tính thúc đẩy sự đổi mới sáng tạo. Mỗi cá nhân đều có thể tự do thể hiện, phát triển khả năng của mình mà không sợ ai phê phán kìm hãm. Chẳng hạn như bạn làm việc trong môi trường toàn Gen Z, biết tôn trọng và chấp nhận sự khác biệt, tạo ra môi trường làm việc để tích cực. Khi đó, mọi người đều cảm thấy được tôn trọng, tự do đóng góp ý kiến, tạo ra những sản phẩm chất lượng. Môi trường chuẩn 5 sao khiến nhân viên thích mê vì ai cũng thấy mình có ích cho xã hội và được đánh giá cao. Respecting individually means the recognizing and the appreciating the different and the unique way of each person. Inner driver and risk society, accepting and the respecting individually have a boy with the relationship between people creating and the harmony, living and working environment, respecting individually promote innovation and the creativity is the can feel expert to develop their ability without fear the correct team or the for example working on Gen Z environment. The both respect and the accept different, creating a positive working environment. At that time, everyone feels the respect and freely contribute. Ở trường học, mỗi học sinh có một phong cách học tập khác nhau. Thay vì áp đặt một phương pháp dạy duy nhất, nhiều giáo viên tạo ra nhiều phương pháp học tập khác nhau để ứng phù hợp với từng em, giúp các em có cơ hội phát triển tối đa khả năng của mình. Còn ở nhà, thay vì ép buộc con cái phải theo một định hướng nhất định, phụ huynh lắng nghe, hỗ trợ lựa chọn của con cái, giúp con phát triển toàn diện. Ba mẹ khuyến khích